Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm bánh mì chay, tức là bánh mì không có xài bơ, không xài sữa, không có xài trứng và cũng không có xài máy luôn, tất cả làm bằng tay. Và cách trộn bột hôm nay cũng có khác đi một chút. Cách nướng thì cũng có khác, mình chia sẻ với các bạn. Mình xài là bột mì, bột để làm bột bánh mì á, là 600g hiệu King Arthur. Cho vô là 1,5 muỗng cà phê muối, rồi mình trộn bột với muối cho nó đều. Trong một cái tô khác thì mình sẽ cho vô 1,5 muỗng men nổi, tức là instant yeast á, 1 muỗng cà phê rưỡi đường, xong rồi mình cho vô 390g nước. Nước này nước hơi ấm ấm cũng được, còn không thì nước nhiệt độ phòng cũng ok, thì nó lâu hơn chút thôi. Tỷ lệ nước so với bột là 65%. Mình cũng cho vô 2 muỗng cà phê giấm. Giấm này là giấm 5%, giấm ăn. Bạn có thể để nước đó chừng 10-20 phút hay là trộn bột liền cũng được. Mình sẽ cho vô, bạn để ý cách trộn bột nó hơi khác ở chỗ này nè một tí, là mình sẽ cho vô 3/4 cái bột, nhắm chừng thôi, không cần chính xác. Mình trộn với cái nước đó, trộn cho đến khi nó đều rồi á, thì 1/4 bột mình sẽ bỏ vô sau. Bây giờ mình cứ bỏ vô, mình trộn cho đến khi mà nó ra một cái hỗn hợp mà nhão nhão á. Lúc này thì mình dùng vá, là mình vá dẹp, vá bầu, vá tròn gì cũng mình trộn cho nó bột với nước nó quyện lại với nhau là được. Đó, mình chừa cái phần 1/4 lại, mình bỏ vô sau. Khi mà 1/4 đổ vô rồi á, thì mình sẽ thò tay vô trộn. Mình cho vài cái rồi mình thò tay vô mình trộn. Bạn trộn kiểu gì cũng được, trộn ngang, trộn dọc, trộn lên, trộn xuống, hoặc là đem ra bàn. Trộn miễn sao mà đến khi nào mà bột nó mịn lại, không còn bột khô, và mình kéo màng mỏng được. Mình trộn như vậy khoảng là 15 phút. Tại vì mình trộn chậm, nếu mà bạn sức khỏe mạnh thì trộn cỡ 10 phút là được rồi. Bây giờ thôi, mình trộn thấy lâu quá, mình cho cái máy nó chạy nhanh nhanh lên thôi. Tay dính tùm lum mà kệ nó, chập nó cũng khô à. Cái miếng lót nó không có dính lắm. Bây giờ mình cho 2 muỗng dầu ăn. Bạn có thể cho 2 muỗng dầu ăn vô sớm hơn một chút cũng được, hay là cho sau cùng rồi mình cứ trộn sao cho đến khi dầu ăn nó quyện với bột. Cũng không cần rửa tô, nếu bạn sạch sẽ thì rửa tô rồi cho vô lớp dầu đó, mình để mình lật qua lật lại cho dầu nó thấm vô chung quanh cái bột. Xong rồi mình sẽ đậy lại, mình để chỗ ấm ấm á, thì thời gian mình để đây á, hôm nay á, là 1 giờ. Bạn thấy chữ at least á, trên màn hình á, tức là ít nhất là nó phải nở gấp đôi. Nó có thể nở gấp 3, gấp 4 cũng được, nhưng mà ít nhất là phải nở gấp đôi. Đậy lại xong rồi, đúng là thấy nở gấp đôi cái tô đó, mình thấy là hơn gấp đôi rồi. Mình đem ra, mình để trên miếng silicone đó, mình cho vô tí bột để mình lót, rồi cho nó ra bàn. Mình sẽ chia nó làm 8 cục. 8 ổ như vậy, mỗi ổ là 135g. Nếu bạn có thể là hơn kém nhau chút đỉnh cũng không sao. Mình để sẵn cái cân đó để mình sau khi cắt xong rồi mình cân lại, tại vì mình muốn làm cho nó đều nhau á, thì mình cân cho nó. Còn không á, thì hơn kém nhau mình làm ở nhà mình ăn cũng không có sao. Còn nếu mình làm YouTube thì mình muốn làm cho nó đẹp á, để cho người ta thích coi á.
Rồi mình cứ rỉ tới rỉ lui, thêm bớt nó ra hình thù vậy. Bây giờ thì các bạn cuộn nó lại thành ra cái quả mà tròn dẹp. Mình cứ kéo chung quanh nó xuống, mình nhét xuống ở phía dưới. Rồi nếu mà nó chưa tròn thì mình lật nó lên, mình túm ở dưới nó lại. Chỉ có vậy thôi à. Cái phần này là coi như là preset, tức là mình chuẩn bị trước khi mình tạo hình cho nó dễ, mình cán nó ra mình tạo hình. Mình thấy mấy tiệm bánh mì người ta đập cái người ta cúng lại cái rạc à, chứ không có phải cầu kỳ thì gì hết. Cứ tiếp tục như vậy, làm xong 8 cục cũng giống nhau thôi. Chỗ nếu mà ướt dính tay quá đó, cái này chưa tròn thì mình lật nó lên, mình túm lại rồi. Xong rồi đậy lại cho kỹ. Mình sẽ nghỉ nó 20 phút thì bột nó đủ quyện trở lại những cái mí mà mình bóp hồi nãy á. Rồi bây giờ thì tới cái giai đoạn là tạo hình. Mình tạo ra cái hình ổ bánh mì. Bạn có thể cúng lại giống như một cái hình trụ cũng được, còn không thì cúng kiểu cho hai cái đầu nhọn nhọn. Mình thích bánh mì hai cái đầu nhọn nhọn. Nó đã bắt chước đập, mà đập sợ cũng dễ rách á. Mình thấy cái kiểu mình nhét như vậy á, những cái ổ mà mình nhét vậy á, mình thấy nó không biết là vô tình hay có ý mà có hai ổ bánh mì sau khi mình nướng xong là nó cái cánh nó nở cũng to bằng nhau à, nhưng mà cái cánh bung nữa khác. Mình nghĩ chắc cũng không phải là do cái cách mình cuộn mà do cái cách mình cắt thôi. Cắt lát mình sau khi mà nó nở rồi mình cắt á, trước khi đem vô lò. Bây giờ thì cho chạy nhanh, chỉ có vậy thôi, chỉ là cuộn lại thôi. Mình cuộn trên xuống dưới, cuộn dưới lên trên tùm lum hết. Cuộn cán, cuộn đập cái tay không cũng được, sao cũng được à. Này mấy cái này cũng không quan trọng lắm. Trên cuốn xuống, cái này mình dưới cuốn lên, cứ vậy làm. Chuyển qua cái tray mà để nướng á. Bạn thấy cái tray mình giới thiệu các bạn á, cái tray này mình nướng cũng lâu rồi vẫn còn muối tanh nè. Cái loại tray mình giới thiệu các bạn á. Rồi có hai ổ, mình đem mình sau khi làm xong cái hình dạng bánh mì rồi á, mình đem mình cán ra, mình cuốn ngang lại để mình làm ra ổ bánh mì tròn để mình coi thử nó, tại vì mình làm thử như bánh mì gà. Thì bây giờ mình sẽ đổ vô 1 cốc nước ở dưới cái tray ở dưới. Bữa nay mình để một tray mấy bữa, thì nếu các bạn là đã từng xem video của mình, bạn thấy mình xài 2 cái tray nước. Bữa nay mình đổ 1 tray nước ở dưới và mình đổ hơn 1 cốc nước xuống dưới đó. Rồi rác thì để ở giữa nhiệt độ là 450 độ F, tức là 232 độ C để mình bake nó. Mình khi mà nhiệt độ của lò mình thấy nó, mình set là 450 mà mình thấy nó 400 á, là mình lo mình dỡ bánh ra. Mình tính toán sao mà bánh đã nở rồi nha, chứ bánh chưa nở dù nó rít 400 thì kệ nó. Bạn thấy mình cắt rồi á, thì mình cũng đi lại một đường để mình khơi, mình đậy nó lên. Mình nghĩ nó cũng có giúp cho cái việc bung cánh á. Sau khi mà mình khứa xong á, thì mình xịt nước vô cái chỗ cái váy khứa đó. Mục đích như vậy á, là để cái chỗ đó nó lâu bị khi mà nướng cháy lên á, mà nó khô cái chỗ đó thì nó không có nở nữa. Thành ra mình xịt nước vô đó để cho giúp cho nó nở cái bụng ra như con ếch như ương á. Rồi thì lò cũng vừa đủ là 450 độ F. Mình sẽ nướng nó là bake 7 phút đầu tiên. Đây là cái cho chạy nhanh đó. Time lapse là 7 phút. Nó từ cái ổ nhỏ không bung lên cao, bạn dòm thấy đó. Rồi sau đó, sau 7 phút rồi á, thì mình mở lò ra, mình xịt thêm. Mình xịt đó là 10 cái xịt nước, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình xịt 10 cái, mình nướng thêm 15 phút nữa là bánh như vậy đó. Mình thấy cái cách mình để có một cái khay nước ở dưới này á, thì bánh mau vàng hơn. Ra mình nướng có 15 phút. Hồi trước các bạn theo công thức của mình là bạn nướng 17 phút.
mình ghi trên màn hình đó là chuyển qua cái rack để mà nó nguội, nhưng mà mình thấy cái khuôn nướng này cũng lỗ tùm lum á, mình chỉ để cho nó hỏng lên chút là nó cũng tự nguội. Bạn để ý khi bánh mới làm ra thì nó láng o, nó mịn màng như vậy ha. Nóng quá mình cũng không rờ tay được, thành ra mình tính lấy cái găng tay mình mang vô, mình lười biếng quá, thành ra đó, ổ nào ở đấy. Rồi mình để một thời gian á, khoảng 50 phút á, thì bánh nó bắt đầu là nở chân chim, nó nổ tí tách á. Bạn bóp xẹp lại cũng nhỏ xíu à, tức là cái bánh rất là nở luôn. Coi chờ chứ gần được coi cái được cái sớ ra trong á, nó xốp như thế nào. Ở phía dưới á, thì nó hơi bị xém vàng. Mình để cái lò ở giữa mà sao ở dưới nó xém vàng sai cái tại vì cái lò nướng của mình, mình khi bake á, là mình thấy chỉ đỏ cái thanh nhiệt ở phía dưới thôi, mà sao dưới nó xém vàng vậy. Nó ăn rất là giòn luôn. Nó giòn là nhờ cái phần mà xém ở phía sau á, đó, cái phần đó nó dày á. Bánh rất là hài lòng. Đây mình chiếu lại từng cái khuôn hình ra mới ra lò như vậy, vỏ nó láng mịn. Nếu mà các bạn muốn đẹp cái này kia thì các bạn có thể quét bơ chung quanh, còn lần này mình làm là không bơ, không sữa, không đường, không bơ, không sữa, không trứng. Rồi khi mà ra không khí ở ngoài nó mát mẻ hơn ở trong lò ấy, thì bạn lắng nghe cái tiếng nổ tí tách của nó rất là êm tai, nó nổ rắc nhỏ. Cái âm thanh rất nhỏ, mình cố gắng mình thâu á, nhưng mà nó không có nghe rõ thôi. Nói chung là bánh mì làm kiểu này bạn thấy không, rất là đơn giản. Mình chỉ nhồi ủ bột 1 tiếng đồng hồ, rồi ủ bánh là 1 tiếng đồng hồ, rồi xong đó thì nướng, rồi làm bằng tay, nhồi bằng tay hết à. Nhồi bằng tay bạn có thể nhồi nhanh nhồi chậm tùy theo khả năng của bạn thôi. Rồi mình chia sẻ tới đây cái cách làm bánh mì này mình rất là hài lòng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.